Tập 27. Cục trưởng. Lão Chu à, lại đây ngồi đi. Anh gọi tôi đến gấp gáp thế này, có chuyện gì vậy? Dì Út vừa gửi mật điện đến. Người đó đã chặn được một bức điện văn gửi từ đài phát thanh Tà Ảnh. Nội dung nói rằng kẻ thực hiện nhiệm vụ không thể trọng dụng được nữa, kích hoạt châu chấu. Xem ra người Mỹ không chịu ngồi yên nữa rồi. Tên châu chấu này rốt cuộc là kẻ nào? Hiện tại thành phố Xuân của chúng ta đã đủ náo loạn rồi. Giờ lại thêm một con châu chấu nữa, đời lại lòi đâu ra một con châu chấu? Định diễn trò ngủ thử náo Đông Kinh sao? Cục trưởng cứ yên tâm. Nó có là chuột đi nữa thì chúng ta vẫn còn nuôi ngự miêu cơ mà, mặc kệ nó là chuột hay châu chấu. Ai chim sẻ gì đi nữa, hễ đến một con ta sẽ thịt luôn con đó. Cậu chỉ giỏi nói lời ngon tiếng ngọt. Yên tâm đi, tôi sẽ về sắp xếp ngay. Cử người lùng sục tên châu chấu này. Được rồi, vậy cậu mau đi đi. Theo lý mà nói, người này không nên xuất hiện ở Xuân Thành. Anh biết hắn sao? Hồi tôi còn ở cục bảo mật, tôi từng điều tra về châu chấu. Hắn ta rốt cuộc là hạng người thế nào? Theo như hồ sơ điều tra của chúng tôi, kẻ có mật danh châu chấu này là mật vụ cấp cao của sở đặc cao Nhật Bản. Năng lực của hắn không hề thua kém chim sẻ. Anh hai, anh còn nhớ chiến dịch Quế Nam không? Tháng 11 năm 1939 đến ngày 14 tháng 2 năm 1940, quân đội Trung Quốc giành lại Côn Lôn Quan. Quân Nhật cố thủ vùng ngoại vi Nam Ninh, tạo thế đối đầu với quân đội Trung Quốc. Chiến dịch lúc đó mới thực sự kết thúc. Ngày 21 tháng 2, Tượng Giới Thạch bay đến Liễu Châu, trú ngụ tại núi Dương Giác, chuẩn bị tại Liễu Châu tổ chức hội nghị kiểm điểm chiến dịch Quế Nam. Ngay trong ngày hôm đó, quân Nhật đã phái hàng chục máy bay chia làm nhiều đợt hướng về núi Dương Giác tiến hành oanh tạc luân phiên. Mục tiêu vô cùng rõ ràng, nhắm thẳng vào Tượng Giới Thạch. Tượng Giới Thạch lập tức được binh lính hộ tống đi tản xuống chân núi Dương Giác, tránh vào một hang đá tự nhiên. Thế nhưng máy bay quân Nhật lại lao thẳng về phía hang đá đó. Rất nhiều quả bom đã phát nổ ngay cửa hang và phía trên vách đá. 12 binh lính đã bị thương vì vụ nổ. May mắn là Tượng Giới Thạch không hề hấn gì. Chờ cho đến khi hội nghị kết thúc, chúng tôi đã tiến hành điều tra về vụ việc này. Người dân làng gần đó kể lại rằng ngày hôm đó họ nhìn thấy có kẻ đứng trên đỉnh núi lùn gương để ra hiệu cho máy bay quân Nhật. Nghe nói kẻ đó chính là châu chấu. Chỉ bằng sức lực của một mình hắn đã cung cấp cho đợt oanh tạc của quân Nhật những thông tin vô cùng chuẩn xác. Xem ra lai lịch của kẻ này không hề đơn giản đâu. Nếu hắn dám đến đây thì đừng hòng mong sống sót trở về. Nhị ca, anh nghĩ xem một đặc vụ Nhật Bản cấp cao như thế lại đến Xuân Thành để làm gì chứ? Chúng tôi cũng không thể hiểu nổi, nên mới phải đến đây để thỉnh giáo anh. Chẳng lẽ hắn có liên quan đến chiến dịch Kinh Trập sao? Nếu chiến dịch Kinh Trập lại có dính líu đến người Nhật nữa thì chuyện này sẽ càng thú vị đây. Hiện giờ em đang nghĩ, nếu như Ma Tước mà Thôi Thánh Văn đang truy bắt với nhị thúc của chiến dịch Kinh Trập thực chất là cùng một người, thì nhị thúc chính là một tên người Nhật. Sự xuất hiện của châu chấu chính là để phối hợp với chiến dịch Kinh Trập. Tôi thấy phân tích của cậu Chu rất có lý. Anh thấy sao? Tôi thấy chưa chắc. Quân Nhật đã bại trận đầu hàng rồi. Chim sẻ đến Trung Quốc là muốn cứu cha mình là Sơn Khẩu Tuấn. Điều này còn có thể lý giải được. Nhưng còn châu chấu thì sao? Hắn ta với tư cách là một nhân viên tình báo xuất sắc của Nhật Bản, tại sao lại phải mạo hiểm mạng sống để phối hợp với chiến dịch Kinh Trập? Phân tích của các đồng chí đều rất có lý. Giám đốc Lý cũng đang rất đau đầu vì việc này. Ông ấy yêu cầu chúng ta phải nhanh chóng đưa ra phương án giải quyết.
Ngoài ra vụ án Phosphopentasulfur đến giờ vẫn chưa phá được. Nó giống như một quả bom, không biết sẽ phát nổ lúc nào, luôn đe dọa đến sự an nguy của người dân Xuân Thành. Nếu không phá được vụ án này, tôi và giám đốc Lý đều ăn không ngon ngủ không yên. Thuốc lá đây. Ông có mua thuốc lá không? Xem thử đi ạ. Xem qua một chút đi. Ông có mua thuốc lá không ạ? Dạ được, gửi ông này. Cha ơi trời lạnh rồi, cha mặc thêm áo vào nhé. Thánh Văn và Tào Sáng là anh em sinh tử. Tôi thấy sau này Hạ Ba và Hồng Thao cũng sẽ là anh em sinh tử của nhau. Ai đứa thân nhau như vậy chắc chắn là thế rồi. Trung Quốc từ xưa đến nay luôn có câu kẻ sĩ chết vì người tri kỷ. Thưa lão gia thiếu phu nhân, dì Trần có chuyện gì thế ạ? Tôi có người họ hàng xa. Người này rất chăm chỉ và thông minh, nhưng lại không biết nói chuyện. Ở quê nhà nghèo túng lại chẳng có nơi nào để đi, nên tôi muốn bảo nó lên đây phụ giúp tôi một tay. Hôm nay nó đến rồi. Tôi qua đây để thưa với lão gia và mợ một tiếng. Người đâu rồi? Dạ đang ở phòng gác cổng ạ. Nhưng vì chưa được sự đồng ý của lão gia và mợ nên tôi chưa dám dẫn vào. Nếu người đã đến rồi thì cứ sắp xếp cho ở lại trong phủ đi. Đúng vậy, như thế cũng đỡ đần được cho chị. Con xin tạ ơn lão gia, tạ ơn mợ. Ơn huệ gì chứ đều là người nhà cả mà. Chị cứ đi sắp xếp chỗ ở cho cậu ta trước đi. Còn việc làm thì cứ tùy chị thu xếp. Con xin cảm ơn lão gia, cảm ơn mợ. Đi đi. Dạ vậy con xin phép đi làm việc đây. Alo, xin chào cục công an Xuân Thành xin nghe. Ai ở đầu dây bên kia thế? Alo, sao không nói gì vậy? Bên đó sóng yếu hay sao nghe không rõ? Anh vừa nói cái gì cơ? 9 giờ sáng nay tại đèo Hắc Long Sơn. Hãy áp giải đám tù binh đó đến cho ta một cách an toàn, bằng không ta sẽ bắt toàn bộ người dân ở Xuân Thành này phải chôn thay cùng với bọn ta. Ta không hề đùa đâu. Hãy đợi mà nhận chiếc hộp ta gửi tặng đi. Cậu là thằng nào? Mục đích của cậu là gì? Tôi nói cho cậu biết, đây là cục công an, đừng có mà đùa giỡn ở đây. Có chuyện gì thế trưởng phòng Lưu? Chỉ là một cuộc gọi đe dọa thôi. Tôi cứ ngỡ có chuyện gì to tát lắm cơ chứ. Mấy cuộc điện thoại vô thưởng vô phạt kiểu này chẳng phải chúng ta vẫn thường xuyên nhận được hay sao? Đừng có làm quá lên thế chứ. Không đúng, trực giác mách bảo tôi lần này sự việc không hề đơn giản như vậy đâu. Trưởng phòng Lưu, kẻ địch làm vậy chỉ để tung hỏa mù đánh lạc hướng chúng ta, làm rối loạn đội hình của chúng ta, nên mới cố ý gọi cuộc điện thoại này. Nếu anh cứ như thế này thì sẽ trúng ngay kế khích tướng của chúng. Đừng thèm bận tâm đến chúng làm gì. Hy vọng chú cậu nói đúng. Alo, rốt cuộc anh là ai? Có chuyện gì thế trưởng phòng Lưu? Tôi là lão Lý ở phòng bảo vệ đây mà. Bác Lý, có chuyện gì thế ạ? Vừa nãy có một chiếc xe ném một chiếc vali ra ngay trước cổng, rồi lập tức quay đầu xe chạy mất. Bây giờ có rất đông người dân đang vây quanh xem, ai cũng tò mò muốn xem bên trong rốt cuộc chứa thứ gì. Ra là thế, vậy để cháu qua đó xử lý ngay. Thấy chưa, tôi đã bảo là không có chuyện gì rồi mà. Chiếc vali hỏng rồi. Mau chóng điều động lực lượng công binh rà phá bom mình đến đây. Công binh rà mình sao? Rõ. Hai cậu đi theo tôi. Tránh ra, tất cả tránh ra, nguy hiểm. Lùi lại mau. Bác Lý, vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Vừa nãy cũng không có gì bất thường cả. Chỉ có một chiếc ô tô con màu đen chạy từ hướng kia tới, đến trước cổng thì ném lại một chiếc vali rồi phóng đi mất.
Bác có nhìn rõ biển số xe không? Biển số xe ấy hả? Cái đó thì hoàn toàn không nhìn rõ được. Tôi còn đang thắc mắc đây này, không biết chiếc xe này vừa đi đâu về mà khắp xe dính đầy bùn đất bẩn thỉu, làm cho biển số xe bị che kín mít hoàn toàn nên chịu chết. Chẳng nhìn thấy gì cả. Mọi người lùi lại xa thêm chút nữa đi. Lùi lại nào. Đứa nào vứt thế này không biết, sao lại vứt người chết ở đây? Trưởng phòng, em nhận ra người này. Lưu Đức Thắng, người lái xe mất tích của nhà máy phân bón. Hổ tử, xem ra chú em đoán sai rồi. Cuộc điện thoại vừa nãy là thật đấy. Đây là đòn phủ đầu kẻ địch dành cho chúng ta. Đặc phái viên quả nhiên là rường cột của đảng quốc. Đúng là trụ cột của Giang Sơn xã Tắc. Đêm hôm khuya khoắt vẫn bám trụ vị trí trọng yếu. Quả là tấm gương sáng để noi theo. Vị trí trọng yếu sao? Nhị thúc mà mỉa mai người khác đúng là sâu cay mà không hề biến sắc. Kể từ khi tham gia vào kế hoạch kinh trập, tổng đội du kích phản cộng của tôi lúc nào cũng chỉ làm nhiệm vụ hỗ trợ vòng ngoài. Thế thì làm sao dám nhận 4 chữ vị trí trọng yếu chứ? Lời này của đặc phái viên Tào, ý là bảo tôi phân công nhiệm vụ, có chút thiên vị sao? Nhị thúc, Tào mổ tôi chỉ tùy tiện đùa chút thôi. Ngài ngàn vạn lần đừng vơ vào mình nhé. Hừ. Đã vậy, lời trong lời ngoài của ngài đều đang bảo tôi phân công thiên vị. Thế thì hôm nay tôi sẽ giao cho ngài một nhiệm vụ mới. Nhiệm vụ gì thế? Đặc phái viên quả thực rất lo nghĩ cho nước nhà đấy. Rất quan tâm đến nhiệm vụ đấy chứ. Chuyện đó là tất nhiên rồi. Chúng tôi đã ẩn mình ở đại lục bấy lâu nay. Chẳng phải mong mỏi chính là giây phút xoay chuyển trời đất này hay sao? Được, chiều mai lúc 3 giờ, ngài và Trần Thế Minh đi phục kích ở ải Lão Long Đầu, sẵn sàng ứng cứu và đón con tin được trao đổi về. Ngoài ra, lập tức chuẩn bị cho tôi 100 kg thuốc nổ, giấy thành các bọc thuốc nổ. Đợi sau khi trao đổi tù binh xong xuôi, ta sẽ tới lấy. Bao nhiêu? Ngươi muốn ta phải nói lại lần thứ hai sao? Không phải chứ, làm sao trong thời gian ngắn thế này có thể gom được ngần ấy thuốc nổ cơ chứ? Các người có bao nhiêu bản lĩnh ta đây quá rõ rồi. Đừng có ở đây mà mặc cả với ta. Anh định làm cái gì thế? Tôi không kể cho anh biết, chẳng phải có nghĩa là anh không cần thiết phải biết sao? Chẳng lẽ tổng đội du kích chống cộng của tôi chỉ để làm mấy cái việc đón đưa rước sách với gom thuốc nổ thôi sao? Đúng là xấu mặt quá đi. Nói ra chỉ tổ làm người ta cười thối mũi. Được thôi, nếu đặc phái viên có ý kiến với sự sắp đặt của tôi thì anh cứ việc báo cáo lên cấp trên, nói với cục trưởng Mao út khỏi chiến dịch kinh trập. Bằng không thì anh buộc phải nghe theo sự chỉ đạo của tổng chỉ huy là tôi đây. Báo cáo sếp, có điện mật gửi ngài. Cậu lui ra trước đi. Rõ. Có chuyện gì vậy? Tên đặc phái viên họ Tào của chúng ta quả nhiên đã đi mách lẻo với Bộ Quốc phòng rồi. Bộ Quốc phòng bảo sao? Cục trưởng Mao bảo chúng ta hãy chân thành hợp tác, đừng để xảy ra thêm rắc rối gì nữa. Cứ chia cho tụi nó ít vũ khí, tránh việc tham bác bỏ mâm. Cái tên họ Tào này sao cứ như đàn bà con gái thế nhỉ? Lại còn đi mách lẻo nữa chứ. Thôi được rồi, không thèm nói chuyện đó nữa. Cậu lập tức thông báo cho phân đội đặc nhiệm chuẩn bị ngày mai tiếp ứng con tin. Nhớ kỹ là phải đảm bảo không để xảy ra sai sót nào. Rõ. Phòng trinh sát công an thành phố nghe đây. 9 giờ sáng tại đèo Hắc Long Sơn.
Giao đám tù binh đó cho tôi một cách an toàn. Bằng không, tôi sẽ khiến toàn bộ người dân trong thành phải nếm mùi phốt pho pentasulfur. Cậu là ai? Tại sao lại muốn đám tù binh đó? Giọng nói trong cuộc điện thoại bí ẩn này, liệu có phải là Cào Cào không? Tôi thấy cũng có khả năng. Không thể nào. Lúc phốt pho pentasulfur bị cướp đi, Cào Cào còn chưa tới nữa kìa. Lục Khải nói đúng đó, tuyệt đối không thể là Cào Cào. Vậy các cậu nói xem, bọn họ đòi đám tù binh này với chiến dịch kinh trập ốt cuộc có mối quan hệ thế nào? Được rồi, không thảo luận nữa. Hổ tử, có, truy tìm nguồn gốc cuộc điện thoại. So với thời gian bọn họ đưa ra, chỉ còn vài tiếng nữa thôi. Chia nhau ra hành động đi. Nghĩ. Nghiêm. Thưa đặc phái viên, tôi nhất định sẽ hoàn thành thật xuất sắc nhiệm vụ lần này, để con mụ nhị thúc đó không dám xem thường chúng ta nữa. Nhận người. Cậu muốn đi nộp mạng sao? Ý của đặc phái viên là sao? Đám tù binh mà nhị thúc muốn, bên trong còn có cả sĩ quan Nhật Bản. Cậu nghĩ thử xem, Cộng sản có dễ dàng thả bọn họ ra không? Hơn nữa, tại sao hắn lại bắt cậu đi nhận số tù binh này? Chẳng phải hắn ta có phân đội đặc nhiệm lợi hại hơn sao? Ngay cả việc rốt cuộc hắn muốn làm gì cậu còn chưa nắm rõ nữa kìa. Cậu cứ hấp tấp thế mà đi sao? Thế theo cậu thì phải làm sao? Không đi chắc chắn sẽ bị nhị thúc bàn tán ra vào đấy. Điều tôi ghét nhất là bị đàn bà nói ra nói vào. Tôi khuyên thế này, cậu có thể để phó quan của mình lẫn một nhóm nhỏ đi trước. Số người còn lại chúng ta dẫn lên núi phục kích. Nhỡ xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn, chi viện vẫn chưa muộn. Như vậy ổn chứ? Tôi chỉ gợi ý thế thôi. Nếu cậu muốn lập công thể hiện, cứ việc dẫn anh em xông lên đi. Có điều tính mạng của tất cả anh em đều nằm trong một quyết định của cậu đấy. Phó quan chữ có. Cậu đem theo 20 anh em đến cửa ải tiếp nhận tù binh. Số anh em còn lại theo tôi mai phục trên núi, sẵn sàng chi viện bất cứ lúc nào. Rõ. Tôi chẳng thấy có vấn đề gì cả. Chúng ta qua đó thôi. Đừng có nóng vội. Cẩn thận ham miếng ngon mà gãy răng đấy. Chiến quả dễ ăn như trở bàn tay thế này, liệu nhị thúc có dễ dàng nhường cho chúng ta không? Đứng im, tất cả đứng im, cấm cử động.
Thế này không đúng giao kèo rồi, người tôi đã mang đến. Phốt Panther Sơn Phua cũng nên giao cho tôi rồi chứ. Phốt Panther Sơn Phua gì cơ? Chúng tôi có phải là quân bán phân bón đâu. Tôi chỉ phụng mệnh đến đón người thôi. Dù gì anh cũng là một quân nhân, nói năng chẳng có chút uy tín nào cả. Anh có biết hậu quả sẽ thế nào không? Tôi không hiểu anh đang nói gì cả. Mau mở cửa xe ra, thả người ra cho tôi, rồi anh sẽ hiểu thôi. Ông đây bốc 10 vòng rồi mà vẫn chưa ù ván nào. Vừa mới chờ ù thì đã có kẻ phỏng tay trên rồi. Lũ này là cái thứ gì không biết. Chuyện này còn phải hỏi sao? Chắc chắn là vây cánh thân tín của nhị thúc, phân đội đặc nhiệm đấy. Lính truyền lệnh, có. Xuống bảo phó quan chữ. Cho dù có phải trở mặt thì cũng phải áp giải người trên xe lên đây cho ta, rõ. Sếp. Mắc bẫy rồi, bắn cho ta. Giơ tay lên, giơ hết tay lên, ngồi xuống. Sếp. Hổ tử, có. Thu lưới, nhanh chóng dọn dẹp chiến trường. Áp giải đám tù binh này lên xe mang về. Rõ. Nộp súng. Hạ súng xuống, đi. Đi. Tên khốn Trần Thế Minh này, nếu hắn phái hết người lên, chúng ta đã không thảm bại thế này. Lục Khải coi như ngươi giỏi, cứ đợi đấy mà xem. Đại ca, em biết rồi. Anh sẽ hiểu thôi. Này đặc phái viên, ngài đúng là thần cơ diệu toán đấy. Chuyện hôm nay, sao ngài tính chuẩn thế? Người không lo xa tất có họa gần. Nhị thúc ở ngoài mặt treo cùng một tấm biển với chúng ta, nhưng làm lại là hai việc hoàn toàn khác nhau. Hắn ta vì lợi ích cá nhân nên làm chuyện gì cũng không chừa thủ đoạn. Sao lại không đề phòng cho được? Đảng quốc bại trận chính là vì rơi vào tay những kẻ tiểu nhân như hắn. May mà đảng quốc vẫn còn những người như anh. Đúng là rường cột của nước nhà. Anh xem hôm nay quân Cộng sản dùng. Đây là mưu kế gì vậy? Thật sự quá lợi hại. Vừa nãy tôi đã nói gì rồi nhỉ? Tranh ăn miếng ngon nên mẻ răng. Quân Cộng sản đã dùng kế lên nhà rút thang, nằm trong binh pháp Tôn Tử. Cái gì mà lên nhà rút thang cơ? Chính là dụ địch tiến sâu vào, sau đó chọn thời cơ thuận lợi, cắt đứt đường tiếp viện và hậu thuẫn của địch, đẩy chúng vào đường chết. Đặc phái viên,
Anh quả là văn võ song toàn. Thuộc hạ thật sự bái phục. Đừng vội nịnh nọt tôi. Mau suy nghĩ xem, làm sao để đối phó với nhị thúc đi. Một lát nữa ông ta sẽ đến hỏi tội chúng ta đấy. Ông ta dựa vào cái gì chứ? Chỉ dựa vào việc ông ta chưa bao giờ tự đổ tiếng xấu lên đầu của mình. Nếu không tìm một kẻ thế mạng, thì làm sao ăn nói với cục trưởng Mao đây? Hôm nay tôi cũng mất mười mấy anh em rồi. Tôi còn đang muốn tìm ông ta tính sổ đây. Trần tướng quân Đảng Quốc đang lúc nguy nan. Món nợ này có tính tới tính lui thì cũng chỉ là một món nợ mơ hồ mà thôi. Chúng ta là quân nhân của Đảng Quốc. Quân nhân thì phải có trách nhiệm và vinh dự riêng. Vì chiến dịch Kinh Trập, chớ vì lợi nhỏ mà làm hỏng việc lớn. Việc nhỏ không nhẫn nhịn được sẽ làm hỏng mưu lớn. Uống ngụm nước đi. Không muốn chết thì bỏ tay ra ngay. Độc Long cậu dám coi thường cấp trên sao? Dưới phạm trên ai cho cậu cái gan đó? Tôi. Cút. Đặc phái viên quả là liệu sự như thần. Quả nhiên bọn họ đến để hỏi tội chúng ta. Thưa tổng chỉ huy, chỗ tôi nhỏ bé không chứa nổi vị khách lớn như ông. Nhưng ông cũng không thể hết lần này đến lần khác đến đây để bắt nạt người khác chứ. Tôi và đặc phái viên đều được Bộ Quốc phòng bổ nhiệm chính thức. Ông làm thế này là phá hỏng quy củ rồi đấy. Đừng quên, phía sau tôi vẫn còn vài trăm anh em với vài trăm khẩu súng. Nếu chọc điên tôi lên, chúng ta sẽ đường ai nấy đi, mạnh ai nấy sống. Tại sao hôm nay các người không hành động theo kế hoạch, để cộng quân đánh tôi trở tay không kịp? Phân đội đặc nhiệm gần như đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Kế hoạch giải cứu tù binh cũng đổ sông đổ bể. Kế hoạch cái gì mà kế hoạch? Ông có từng nói với chúng tôi trong số những người ông giải cứu có tù binh Nhật Bản không? Ông có từng nói với chúng tôi lực lượng tấn công chính là phân đội đặc nhiệm không? Ông có từng nói với chúng tôi cộng quân rất có thể đã phục kích sẵn tại điểm hẹn không? Không hề đúng không? Trong kế hoạch của ông, chúng tôi chỉ đóng vai trò làm mồi nhử và bia đỡ đạn. Hơn nữa tình hình chiến trường thay đổi khôn lường. Để bảo toàn lực lượng, tướng Trần đã dẫn người nhanh chóng rút lui. Thì có gì sai chứ? Tổng chỉ huy sẽ không vì thất bại nhất thời mà hóa giận mất khôn, rồi lôi tôi và tướng Trần lên Bộ Quốc phòng để làm dê thế mạng chứ. Nếu thật sự là như vậy thì ông quá tệ bạc rồi. Nếu nói về sai lầm thì ông là người sai trước. Tôi chẳng ngại lên Bộ Quốc phòng đối chất với ông đâu. Được lắm, xưa nay ông vẫn luôn khua môi múa mép. Nhưng chuyện ngày hôm nay nhất định phải có người chịu trách nhiệm. Rõ ràng là bẫy, mà ông vẫn bắt chúng tôi đi nộp mạng. Tôi nghi ngờ ông chính là nội gián của cộng quân. Ông thật láo xược. Cậu bớt cậy thế làm càng ở đây đi. Chọc điên tôi lên, tôi sẽ khiến cậu không xuống được núi đâu. Cậu có tin không? Đứng im, tất cả đứng im. Bỏ súng xuống. Bỏ súng xuống. Làm cái gì thế này? Trần Thế Minh, cậu muốn tụ tập mưu phản đấy à? Tất cả đều là do cậu ép tôi. Thế này là cậu sai rồi. Chúng ta đều là quân nhân của Đảng Quốc, chứ không phải lũ thổ phỉ tụ tập xưng bá núi rừng. Không thể hành động theo cảm tính như thế được. Đã là quân nhân thì phải phục tùng mệnh lệnh. Dẫu sao đi nữa, nhị thúc vẫn là cấp trên của chúng ta mà. Ông ấy tâm trạng không tốt, quở trách chúng ta vài câu thì cũng có gì to tát đâu. Chúng ta hãy nghe xem tổng chỉ huy còn có chỉ thị gì nữa không. Các người tụ tập mưu phản, đã từng nghĩ đến hậu quả chưa? Hậu quả gì chứ? Tôi đã tắm máu chiến đấu vì Đảng Quốc hơn 10 năm qua, kiên trì đến tận ngày hôm nay vẫn chưa từng đầu hàng cộng sản. Nhưng cậu đừng có ép tôi nữa. Tôi ép cậu thì sao nào? Ép tôi quá đáng, tôi sẽ xuống núi đầu hàng cộng sản luôn, rồi về quê làm ruộng. Dù sao phía cộng sản cũng khoan hồng cho tù binh. Trần Thế Minh, câm miệng, càng nói càng rỡ rồi đấy. Uổng công cậu còn là quân nhân của Đảng Quốc, lại còn là thiếu tướng nữa chứ.
Vùng núi Hắc Long rộng cả trăm dặm này, chỉ còn lại mỗi lực lượng của chúng ta, là hy vọng duy nhất cho kế hoạch kinh trập của đảng quốc. Chúng ta phải đồng lòng đoàn kết, mọi đồng lòng vượt qua hoạn nạn. Không thể vô tổ chức vô kỷ luật như thế được. Trần tướng quân, cậu phải hiểu rõ mối quan hệ giữa cục bộ và toàn cục, phải thông cảm cho nỗi khổ của tổng chỉ huy. Dĩ nhiên rồi, tướng Trần cũng có nỗi khổ tâm riêng của ông ấy. Dù sao bây giờ chúng ta cũng đang phải đơn thương độc mã chiến đấu, không hề có bất kỳ lực lượng tiếp diện nào. Số anh em còn lại này, mất đi một người là bớt đi một người. Ông ấy không có cách nào bổ sung lực lượng đâu. Nếu thực sự hy sinh hết sạch số anh em này, chúng tôi lấy gì để phối hợp với cậu để thực hiện kế hoạch kinh trập đây? Được rồi, nghe tôi một câu đi. Mỗi người lùi một bước, trời cao đất rộng. Hạ súng xuống. Tôi cảnh cáo các người, không có lần sau đâu. Cậu ra ngoài này với tôi một lát. Hổ không gầm, cậu lại tưởng tôi là mèo bệnh chắc. Tổng chỉ huy có điều gì sai bảo ạ? Đây là bức điện do đích thân cục trưởng Mao gửi tới, yêu cầu cậu đem bản đồ đo đạc địa hình tọa độ núi Hắc Long đã vẽ xong, nhanh chóng gửi tới trạm liên lạc Hồng Kông, không được phép có sai sót. Ý của tổng chỉ huy là muốn đích thân tôi đi một chuyến sao? Giết gà cần gì dao mổ trâu. Việc chạy vặt kiểu này, chỉ cần cử một người đáng tin đi là được rồi. Cậu còn có việc lớn khác đang chờ đấy. Được, tôi sẽ nhanh chóng sắp xếp. Kế hoạch do Lục Khải vạch ra này, kế hoạch thượng ốc trù thê vô cùng thành công, đã giáng một đòn chí mạng vào sự kiêu ngạo của bọn đặc vụ địch. Vì thế tổng bộ quyết định giao cho tôi khen thưởng các đồng chí. Nhưng kẻ địch chắc chắn sẽ không cam chịu thất bại đâu. Chúng nhất định sẽ tiến hành trả thù điên cuồng. Hiện tại vẫn chưa tìm thấy phốt pho Pentasunfua, cho nên chúng ta phải nâng cao cảnh giác gấp trăm lần, ngăn chặn kẻ địch ra tay đầu độc hệ thống cấp nước của thành phố. Cấp trên đã hạ lệnh, lực lượng trú quân tại địa phương sẽ tăng cường binh lực chi viện cho chúng ta, làm tốt công tác canh gác bảo vệ các mục tiêu trọng điểm. Đồng thời để đề phòng đặc vụ địch hạ độc, họ còn đặc biệt tăng cường thêm một phân đội phòng hóa tiến vào thành phố chúng ta. Vì vậy chúng ta nhất định phải canh phòng cẩn mật, phải bảo đảm an toàn cho thành phố và tính mạng tài sản của quần chúng nhân dân. Theo kết quả điều tra những tên đặc vụ bị tiêu diệt tại chỗ và những tên bị bắt sống ngày hôm nay, một phần trong số chúng là thành viên thuộc tung đội du kích phản cộng của Quốc dân đảng, phần còn lại là lính đặc nhiệm của Quốc dân đảng. Chúng được trang bị vũ khí tối tân, khả năng tác chiến cá nhân rất mạnh, phối hợp vô cùng ăn ý, rõ ràng là một phân đội đặc nhiệm được huấn luyện bài bản. Hơn nữa chúng đã ẩn náu ở khu vực núi Hắc Long suốt một thời gian qua. Rốt cuộc chúng muốn âm mưu chuyện gì? Vấn đề này khá phức tạp, vẫn cần phải tiếp tục điều tra làm rõ. Các đồng chí, tôi vẫn muốn nhấn mạnh rằng về mặt chiến lược chúng ta có thể coi nhẹ kẻ địch, nhưng về mặt chiến thuật phải tuyệt đối coi trọng chúng. Hiện nay chiến tranh Triều Tiên đang diễn ra vô cùng ác liệt. Các chiến sĩ nơi tiền tuyến của quân ta đang cầm trên tay những vũ khí thô sơ, đối đầu với quân Liên Hợp Quốc được trang bị tận răng, đang chiến đấu vô cùng quả cảm. Vậy thì chúng ta ở hậu phương cũng phải giáng những đòn thật mạnh vào sự hung hăng kiêu ngạo của bọn đặc vụ bằng hành động thực tế của chúng ta để ủng hộ phong trào kháng Mỹ viện triều. Ngoài ra tôi mong các đồng chí hãy nhớ kỹ, trên mặt trận thầm lặng này, nơi chiến trường không hề có tiếng súng, cũng có những sự hy sinh và đổ máu. Nhưng vì lợi ích của Tổ quốc và nhân dân, chúng ta phải kiên định tiến lên mà không hề do dự. Rõ. Thưa đặc phái viên,
Cảm ơn anh tối qua đã trượng nghĩa lên tiếng nói lời công bằng. Tôi đây thực sự bái phục tài ăn nói của anh. Chỉ vài ba câu đã khiến cái đứa tự cao tự đại như cô ta phải tiêu nghỉu luôn. Quá khen, quá khen. Tôi chỉ nói sự thật mà thôi. Đặc phái viên à, đường dài mới biết ngựa hay, ở lâu mới biết lòng người. Anh là người rộng lượng, có tài thao lược vĩ đại. Tôi phục anh rồi. Từ nay về sau, họ Trần tôi xin nguyện đi theo anh. Vì anh dù có phải nhảy vào dầu sôi lửa bỏng cũng chẳng từ. Nào, lũ đàn ông thối tha các người, còn không chịu tránh đường cho bà đây qua. Coi chừng bà chém chết cả lũ bây giờ. Em gái này đanh đá ghê. Ta thích đấy. Hôn một cái là thơm tho ngay ấy mà. Thôi bớt giỡn đi. Lũ chó không biết nhìn người này. Mau cho áp trại phu nhân của ta qua đây. Mời cô vào, mời cô vào. Anh yêu. Anh Tào. Cô nương này chẳng đứng đắn chút nào cả, nhưng người ta nhớ anh mà. Đặc phái viên không cho cô ôm thì tôi cho cô ôm này. Lại đây, ôm tôi đi chứ. Nếu anh còn dám bước tới một bước nữa, đừng trách tôi không khách khí. Không khách khí thế nào đây? Tôi lại chỉ thích phụ nữ không khách khí với mình thôi đấy. Thôi đi, anh thế mà cũng làm tướng quân cơ đấy. Cứ thấy phụ nữ là lại dở thói không đứng đắn. Đàn ông thấy phụ nữ mà không động lòng thì là ngụy quân tử, bằng không thì là cơ thể có vấn đề. Không không, tôi đang nói bản thân mình thôi, đang nói chính mình thôi mà. Cô Sơn Lan, anh đây quả thực là một người đàn ông tốt, rất chân thành đấy nhé. Lỡ chuyến đò này là không còn cơ hội nữa đâu đấy. Anh bớt tự luyến đi có được không? Tướng quân thì tôi thấy nhiều rồi, nhưng chưa từng thấy ai như anh cả. Cứ thấy phụ nữ là bủn rủn cả chân tay. Mấy vị tướng quân mà cô nói đó, chân họ không bủn rủn thật, nhưng đều vắt chân lên cổ chạy sang Đài Loan cả rồi. Chỉ còn lại gã tướng quân bủn rủn chân tay này là vẫn kiên trì bám trụ trên núi Hắc Long để đánh du kích thôi. Hôn một cái nào, coi như cô thay mặt ủy viên trưởng tượng giới thạch để úy lạo binh sĩ đi. Nếu anh còn như thế này nữa là tôi thực sự trở mặt đấy. Được rồi, được rồi, được rồi. Hai người cứ tự nhiên liếc mắt đưa tình đi, tôi còn có việc phải làm. Được rồi cô Sơn Lan, anh Tào đợi em với. Tên đặc phái viên họ Tào này đào hoa thật đấy. Đây lại làm mưu kế gì trong binh pháp Tôn Tử thế này? Cái này gọi là... Đúng rồi, chính là lạc mềm buộc chặt. Đúng là kẻ giả vờ nghiêm túc mà thôi. Cười cái gì mà cười. Xe đổ ở đâu rồi? Ngay dưới chân núi thôi. Được rồi, mau xếp đống vũ khí này lên xe đi. Đứng im. Không được cử động, tất cả ngồi xuống, ngoan ngoãn chút đi. Báo cáo, vào đi. Cục trưởng, tình hình thế nào rồi? Theo như sự bố trí của ngài, chúng tôi đã trực tiếp tại hiện trường thả dù, thu giữ được một lô đạn dược. Qua cuộc thẩm vấn sơ bộ các phạm nhân bị bắt giữ, có một phạm nhân không rõ danh tính đã trốn thoát. Xem ra trưởng quầy Mã lần này ở Đài Loan được bồi bổ không ít nhỉ. Trông sắc mặt anh tốt đấy. Nhờ trời thương đã không để tôi rơi vào nhà lao của cộng sản, may mắn thoát sang Đài Loan.
Cấp trên không những không trách phạt, mà tôi còn được cục trưởng Mao giao cho trọng trách đặc phái viên hành động kinh Trập. Thật là vạn hạnh. Vậy xem ra chuyến đi Đài Loan lần này, anh thu hoạch được không ít nhỉ? Thế lần này anh về, có nhiệm vụ cụ thể nào không? Cũng chẳng có nhiệm vụ cụ thể gì cả. Chỉ là đến để đốc thúc ông sớm hoàn thành hành động kinh Trập. Không sai, đại thần có khác. Vậy phải nhờ chuyên viên Mã, sau này trước mặt cục trưởng Mao, nói đỡ giúp tôi vài lời nhé. Ông đã nằm vùng ở Xuân Thành nhiều năm. Tình hình ở đây ông là người rõ nhất. Hiện tại bên Cộng sản đang kiểm soát rất gắt gao. Chúng ta chỉ cần sơ sẩy một chút là sẽ tan rã hoàn toàn. Tôi nghĩ điều này chuyên viên Mã chắc phải rõ hơn tôi chứ. Những chuyện này tôi đều biết cả. Lần này cục phái tôi đến là để hỏi ông một chuyện. Mong là nhị thúc sẽ thành thật báo cáo. Được thôi, đã là ý của cấp trên thì cứ việc nói thẳng. Tại sao ông lại không tiếc bất cứ giá nào để tìm kiếm Sơn Khẩu Tuấn? Và tại sao lại không tiếc công sức lại cứu đám tù binh sĩ quan Nhật? Hai điểm này hoàn toàn không nằm trong phạm vi của hành động kinh Trập. Không biết hành vi vi phạm quy định này, Tổng chỉ huy, ông rốt cuộc nghĩ thế nào? Xin hãy báo cáo trung thực.